Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, 4 người từ Dương đã đến bờ biển Đông Hải, nơi mà Thâm Hải Lam Tâm sắp xuất thế. Tuy nhiên, khi đến nơi, bọn họ phát hiện rất nhiều cao thủ động thiên đã mất mạng. Những người này hiển nhiên là vì tranh giành bảo vật mà tàn sát lẫn nhau, và không nằm ngoài dự đoán, 4 người bọn họ cũng đã bị một đám người hung hăng công kích. Phe đối diện tất cả đều là tu sĩ cấp độ động thiên, mặc dù Triệu Bằng và Hoàng Thiên đã cố hết sức ngăn cản, nhưng sức mạnh mà bọn họ thể hiện ra như chỉ là làm nền cho Từ Dương mà thôi. Và ngay sau đó, chỉ cần dùng 2 đầu ngón tay, anh ấy đã dễ dàng giải quyết tên tu sĩ kia, khiến tất cả mọi người phải thất kinh. Nhưng là đám người bị hội Từ Dương xử lý là người thuộc Hải Ma Tông. Cũng từ đây, rắc rối bắt đầu tìm đến. Lúc này, vòng xoáy ở trung tâm biển Đông Hải bắt đầu chấn động kịch liệt, bạo động mà nó truyền đến khiến tất cả mọi người đều cảm thấy ngạt thở. Hiển nhiên, Thâm Hải Lam Tâm cũng sắp đến lúc hiện thân rồi. Chờ đợi linh dược xuất thế không chỉ có đám người Từ Dương, nhân thủ Hải Ma Tông phải đi cũng không chỉ có 2 tên vừa bị lấy mạng. Lúc này, một tên tu sĩ cấp bậc động thiên trung kỳ bắt đầu chủ động công kích 4 người Từ Dương. Ngay khi mũi kiếm vừa đâm tới, Hoàng Thiên đã ngay lập tức dùng cái quạt sắt trên tay ngăn cản lại. Đến nhìn lão ta bình thường có chút xuề xòa mà khinh thường, tu vi của lão đã đạt đến cảnh giới đỉnh phong của động thiên cảnh. Hiện tại, người tới chính là 5 cao thủ động thiên, cho nên Hoàng Thiên cũng không che giấu thực lực nữa. Một đòn quyết sắc phóng ra, ngay tức khắc lấy mạng một tên khiến tất cả mọi người đều kinh hãi. Sức mạnh này chỉ e lão đã đạt tới nguyên thần cảnh giới trong truyền thuyết mà thôi. Ngoại trừ Hoàng Thiên, Triệu Bằng và Lăng Thanh Thủ cũng đang phải chật vật đối phó với đám người trước mắt. Thâm Hải Lam Tâm xuất thế chỉ còn chút thời gian, cho nên 3 người họ phải tranh thủ đối phó kẻ địch cho Từ Dương lấy được bảo bối kia. Thời gian trôi qua, chiến đấu với 4 cao thủ động thiên khiến 3 người có chút mệt mỏi. Dù sao so với sức mạnh, bọn họ cũng lại yếu thế hơn đám người Hải Ma Tông rất nhiều. Đúng lúc này, linh khí xung quanh dao động kịch liệt, ngay khi Thâm Hải Lam Tâm hiện ra, vô số con mắt thèm muốn đã tập trung vào nó. Từ Dương như chỉ được có thế, hắn đưa tay ra, ngay lập tức thu linh dược về trong tay. Lúc này, y cẩn thận quan sát, Thâm Hải Lam Tâm có hình dáng giống như một đóa tuyết liên, có điều toàn thân trong suốt tinh xảo vô cùng. Từ Dương bắt đầu dùng thần thức từng chút cảm nhận đóa hoa trước mắt. Làm cho hắn trầm tư chính là linh hồn Bạch Liên Tuyết quả thật có trong này, nhưng tồn tại yếu ớt vô cùng. Nếu không cảm nhận kỹ, có lẽ hắn còn tưởng đồ đệ mình đã hồn phi phách tán. Từ Dương hiện tại đã không mảy may quan tâm đến mọi thứ xung quanh, hắn làm ra một cái đại trận muốn khôi phục lại linh hồn cho đồ đệ của mình. Phía bên ngoài, nhìn Thâm Hải Lam Tâm đã ở chỗ Từ Dương, tất cả đã ngừng giao chiến. Bọn họ muốn cướp đồ trong tay Từ Dương, quả thật như trứng trọi đá. Một thân ảnh bất ngờ xông vào đại trận của Từ Dương liền bị bắn bay ra xa, hiển nhiên không chỉ đơn giản có thế, cái mạng hắn cũng ngay lập tức đi gặp Diêm Vương. Sau đó dù ai có cố gắng lại gần trận pháp kia cũng đều không có cách nào tiếp cận Thâm Hải Lam Tâm, không còn cách nào khác, bọn chúng nhân lúc Từ Dương không để ý mà bắt Lăng Thanh Thủ làm con tin. Thâm Hải Lam Tâm này có lẽ phải để hắn tự mình dâng tới cửa Hải Ma Tông. Nghĩ đến đó, đám người kia rất nhanh đã đem Lăng Thanh Thủ biến mất trước mắt tất cả mọi người. Không lâu sau, Từ Dương rốt cuộc cũng đã hoàn thành xong trận pháp kia. Ngay khi lòng hắn vừa nhẹ đi đôi chút, thì Triệu Bằng đem tin Lăng Thanh Thủ bị bắt cóc, khiến hắn tức giận vô cùng. Từ Dương tuyệt đối sẽ không để sai lầm của mình lặp lại lần thứ 2 trên người đồ đệ của hắn. Lúc này, Triệu Bằng ngỏ ý muốn xin một cánh Thâm Hải Lam Tâm để cứu sống bằng hữu của mình. Nhưng là linh hồn Bạch Liên Tuyết còn ở trong đó, Từ Dương lý nào lại đồng ý? Hắn có thể ngay lập tức lấy mạng Triệu Bằng, nhưng lại không làm như vậy. Bởi vì Từ Dương không biết bay, cho nên hắn nhờ Triệu Bằng và Hoàng Thiên đuổi theo đám người kia để cứu Lăng Thanh Thủ. Ơn này hắn nhất định sẽ trả. Đối với Triệu Bằng, Từ Dương dù không thể cho hắn Thâm Hải Lam Tâm, nhưng mạng sống người thân của gã, Từ Dương đảm bảo sẽ cướp từ tay Diêm Vương mang về. Và không nán lại nơi này lâu, 3 người ngay lập tức xuất phát đến Hải Ma Tông đòi người. Ngoại trừ Hoàng Thiên và Triệu Bân dùng tốc độ ánh sáng để phi hành ra, thì Từ Dương lúc này lại ngồi trên linh thuyền đi đến đó. Hắn quả thật không biết bay, mà linh thuyền này tốc độ e rằng chỉ có thể tương đương với tu sĩ Nguyên Anh Kỳ phi hành mà thôi, cho nên chỉ có thể nhờ 2 vị bằng hữu kia đi trước một bước. Liệu rằng tính mạng Lăng Thanh Thủ sẽ ra sao? Đám người Từ Dương có thể thành công cứu mạng nàng hay không? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Đến đây thì cũng hết tập 30 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.